Xin chào, mình là Liều Excel. Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn kết nối N8N với cả Instagram nhé. Thế thì đầu tiên á, chúng ta để mà kết nối được với Instagram thì các bạn cần phải có một tài khoản Instagram. Và nếu bạn chưa có thì các bạn có thể tạo một cái tài khoản. Thì ở đây mình sẽ login với Facebook, mình tạo ra một tài khoản. Thì tại sao mình lại làm như thế này? Thì để mà sau đấy á, mình sẽ cần phải gọi là mình sẽ cần phải kết nối nó với cả cái business. Đấy, nên bây giờ mình sẽ tạo thẳng bằng Facebook luôn. Thì nó sẽ giúp cho cái việc mà mình sau mình kết nối với cả cái Meta Business nó dễ dàng hơn nhé. Ok, rồi chờ một chút để tài khoản này nó khởi tạo. Trong lúc ấy thì sẽ quay lại N8N và cái step đầu tiên thì bao giờ cũng sẽ trigger manually. Và ở đây á thì mình sẽ cần phải add thêm một trigger nữa, tại vì tí nữa thì mình nghĩ là mình sẽ cần làm đến webhook. Nó cũng giống như là chúng ta sử dụng với cả Messenger API ấy, gọi là Messenger webhook ấy. Đấy thì mình sẽ cho các bạn xem đấy là chúng ta sẽ có Instagram webhook để mà chúng ta nhận những cái tin nhắn ở trên Instagram mà chúng ta sẽ phản hồi nhé. Rồi ok, cái này decline, ok, okay. Next, agree, ok, Instagram. Rồi, thì đến đây là mình đã có một cái tài khoản Instagram như thế này. Và bây giờ thì mình sẽ vào lại cái phần developer.com này. Sau đấy mình sẽ mở cái app của mình lên. Thì cái app này là mình có sẵn ở trong những cái clip trước rồi nhé. Nếu mà các bạn chưa xem thì các bạn có thể xem những cái clip trước để biết cách là tạo ra một cái app như thế nào. Thế với cái app này thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình thêm cái Instagram vào thôi. Thiết lập này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chờ để bắt đầu. Chúng ta sẽ thêm Instagram vào. Thế thì ở đây mình sẽ có một cái ID ứng dụng này, một cái khóa bí mật ứng dụng này, thì tí nữa mình sẽ nói sau. Đây mình sẽ phải thêm một cái tạo mã truy cập này, thêm một cái tài khoản Instagram vào. Thì mình sẽ dùng cái tài khoản mình vừa mới tạo xong. Ok, login. Thì, sau khi mà chúng ta đã login vào xong á, ở đây ok nhá. Rồi, not now này. Bây giờ mình sẽ phải đổi nó thành dạng professional account. Ok, sẽ đổi nó thành creator đi chẳng hạn. Đấy, next này. Bỏ qua đi. Personal blog này, done. Ok. Rồi, continue. Ok, done. Rồi nhá, sau đấy là mình sẽ allow access này to message này, là mình cho phép nó truy cập vào cái phần tin nhắn. Đó. Ok. Sẽ allow này. Rồi bây giờ quay trở lại với Facebook. Đây thì mình đã có một cái tài khoản. Đấy. Thì ở đây mình sẽ có một cái gọi là tạo mã truy cập. Thì cái mã truy cập này nó cũng giống như là nó cũng sẽ giống như là cái mã truy cập cái access token của các bạn á. Đấy, các bạn hãy hiểu đơn giản là như thế nhá. Thì nó cũng chỉ là một cái token của các bạn thôi. Rồi ok, not now. Đó, lúc này thì các bạn sẽ được yêu cầu nó sẽ cho những cái quyền này. Đấy. Quản lý comment này, message này, content này, publish content này, manage insight này. Nghĩa với cái này các bạn có thể đăng tự động lên trên Insta thông qua API, cũng như các bạn có thể đọc tin nhắn. Rồi ok, tạm thời mình sẽ để như thế này nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ phải cấu hình cái webhook. Rồi, cấu hình webhook thì sao? Thì lại quay lại N8N. Và bây giờ chúng ta sẽ có cái gì? Webhook này thì nó tương tự với cả Facebook, nên là bây giờ mình sẽ chọn cả get cả post luôn này. Mình sẽ để đấy là listen for test event này. Đó, copy cái này này. Sau đấy là quay trở lại vào đây và chúng ta sẽ để cái này mã 1 2 3 ABC gì đấy vân vân. Xác minh và lưu thì tất nhiên lúc này nó sẽ bảo là không thể xác thực được, nhưng mà chúng ta nếu quay lại đây thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó sẽ gửi chúng ta là mode này, challenge verify token. Các bạn sẽ cần phải respond lại cái challenge này đúng không? Đấy, chúng ta sẽ để đấy là using respond to webhook này. Sau đấy là các bạn sẽ thêm cho mình một cái đấy là respond to webhook ở đây. Và trong cái respond này thì các bạn sẽ để cho mình đấy là cái text này, và các bạn sẽ trả lại nó cái challenge ở đây. Và các bạn có thể thêm cho mình một cái đấy là ở chỗ response code, các bạn có thể để cho mình để code 200. Rồi, bây giờ tắt đi. Sau đấy là mình sẽ để test lại một lần này. Và bây giờ là quay trở lại đây. Bây giờ sẽ xác minh và lưu. Thế thì lúc này chúng ta đã lỗi thì đây, reload lại.
Ok, chúng ta sẽ phải reload lại cái chỗ này. Và bây giờ sẽ đến cái đoạn này. Đó, thì lúc này chúng ta đã xong rồi. Có nghĩa ở đây chúng ta đã cấu hình webhook xong rồi. Và những cái thông tin ở đây mình sẽ lấy cái gì? Cái webhook có nghĩa là chúng ta sẽ chọn nhận cái gì? Có nghĩa là khi mà có một người họ comment thì nó sẽ gửi một cái thông tin về, đúng không? Thì cái này có nghĩa là các bạn có thể quản lý, các bạn có thể trả lời tự động một cái comment. Cái này thì trên Facebook các bạn cũng có nhé. Có nghĩa là khi mà có một ai để comment vào bài của các bạn thì nó sẽ gửi cái sự kiện này đi, thì các bạn hoàn toàn có thể thiết lập một cái luồng trả lời tự động. Mỗi khi mà các bạn nhận được một cái comment thì mình sẽ dùng như mọi khi, đấy là mình chỉ để mỗi cái message này thôi. Đấy. Rồi cái message thế là xong, chúng ta xong bước 2 rồi. Bước 3 thì cái này thì các bạn không cần. Các bạn không cần cái này. Đấy, các bạn chỉ cần hiện tại chỉ cần 2 bước như này thôi. Rồi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Đấy là mình sẽ chạy lại test một lần nữa này. Sau đấy mình sẽ lấy cái account chính của mình sẽ lấy cái account cá nhân của mình nhắn cho cái page Instagram mình vừa mới tạo. Đó. Bây giờ sẽ thử nhé. T3611. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ nhắn tin. Mình sẽ nhắn, ví dụ như mình sẽ nhắn là hello đi. Ok. Đấy, thì lúc này các bạn sẽ thấy là mình vừa mới nhắn xong nhá, nó sẽ có một cái tin nhắn nó gửi đến cái phần post này này. Đấy. Đây, tin nhắn từ ai này, từ cái ID nào này, sender ID này, recipient ID này. Đấy, sau đấy là message này, là text là hello này. Đấy, mình vừa mới nhắn hello xong. Đó, thế thì bây giờ với cái này thì chúng ta sẽ lại có một cái luồng, đấy là các bạn đưa vào trong con AI. Đúng không? Nó giống như là cái clip về Facebook mà các bạn xem của mình nhé. Đây, mình sẽ có một cái N8N này, Facebook Messenger. Đây, các bạn sẽ lại làm một cái luồng như thế này. Đấy, các bạn sẽ có một cái edit field để các bạn phản hồi cái webhook để tránh cái tình trạng nó bị gọi liên tục nhé. Cái này thì cái clip trước, cái clip về Facebook Messenger mình quên mất, mình không nói. Thì ở đây nó sẽ phải có một cái nốt, đấy là respond to webhook, là các bạn sẽ cần phải phản hồi một cái trạng thái, chẳng hạn như là event receive. Đấy, sau đấy là các bạn sẽ đi respond cái code này ra nhé. Các bạn sẽ đi respond về một cái code 200. Đấy, thì mình sẽ để ở đây, đấy là respond to webhook này. Đó, sau mình sẽ viết một cái text vào đây, đấy là event receive, và mình sẽ để cái response code ở đây. Thì cái này nó sẽ tránh cái trường hợp đấy là nó bị gọi lại liên tục. Đấy, mình biết là có một số bạn bị gặp cái lỗi như thế. Rồi còn lại thì nó sẽ giống với cả những cái mà mình đã làm trước đây. Đấy là mình sẽ cho đi qua một con AI, sau đấy mình sẽ phải code cái đoạn này. Thế thì cái đoạn code này, cái đoạn code này ở trong cái clip trước có một cái mà mình viết thiếu cho các bạn. Đấy là khi mà đi qua cái con AI agent nhá, thì trong cái câu trả lời của nó sẽ có những cái ký tự xuống dòng, những cái mà gạch chéo n ạ. Thì những cái ký tự đấy nếu mà các bạn để trong cái phần HTTP request này các bạn gửi đi thì nó sẽ bị lỗi. Nó thỉnh thoảng nó sẽ gặp những cái lỗi, nên là nó bị những cái ký tự ấy nó làm cho cái cấu trúc JSON của nó không duy trì được đúng cái chuẩn của nó. Thế nên là ở trong cái phần code này, ở trong cái phần code nhé, thay vì là các bạn sẽ đi chỉnh sửa cái đoạn cái output của AI, thì các bạn sẽ viết cho mình đến là output là json.stringify, xong các bạn sẽ cho cả cái đoạn text 2.output này vào đây. Đấy. Thế thì bây giờ mình có thể mình viết như thế nào? Mình sẽ đi copy toàn bộ cái này, mình sẽ đưa nó vào đây. Ok, rồi sẽ đi copy cái phần này đưa vào đây, đưa lên đây. Quên mất copy thêm cả cái edit field nữa rồi nhá. Edit field này bây giờ mình sẽ nối cái post này ra này, nối post này ra đây. Sau đấy là ở trong cái phần edit field của mình sẽ có gì? Sẽ là có sender ID này và cái text này. Đấy. Nó gần như là nó 99% nó tương tự với cả cái nốt của Facebook. Đấy, thế sau đấy mình sẽ đưa qua con AI. Đấy. Và có một cái nhá, đấy là tin nhắn ở trên Facebook với cả trên Instagram á, thì nó không nên quá 2.000 ký tự. Thực ra cái quy định của nó không quá 2.000 ký tự. Nên là khi mà các bạn dùng cái nốt AI này các bạn nên bảo nó là giới hạn cái ký tự lại nhé. Nếu không có một số yêu cầu nó sẽ báo lỗi ấy.
Đấy, sau đấy mình sẽ cho nó đi qua cái nốt code này. Thế thì cái output lúc này á, nó sẽ không chỉ là cái output của con AI agent, mà nó sẽ là một cái output nó bao gồm là text này, hai chấm, hello vân vân này. Đấy, thì cái này nó sẽ đảm bảo là cái này nó sẽ nó là một cái đoạn JSON string, thì nó sẽ không bị cái tình trạng lỗi ở trong cái nốt cuối cùng này nữa. Thế cái nốt code 1 này ở đây là gì? Nốt code 1 là một cái nốt mình bổ sung thêm. Đấy. Cái này là một cái if ấy. Đây là trong cái trường hợp mà các bạn có nhiều hơn một trang thì các bạn có thể đưa một nốt if ở đây, hoặc là các bạn có thể đưa một nốt switch ở đây ạ. Thì mình sẽ set là nếu mà cái page này cái page ID của mình nó là cái ID của cái page 1 thì mình sẽ có cái token 1. Còn nếu nó là page 2 thì nó sẽ có một cái token 2. Có nghĩa là chúng ta sẽ bây giờ một cái luồng này nó sẽ chạy được cho nhiều page và nó sẽ chạy cho nhiều người. Đấy, chứ nó không chỉ giới hạn là một page nữa. Thì các bạn sẽ đưa những cái page ID vào đây. Đấy. Thế thì ở đây lúc này mình cần cái gì? Lúc này thì ở trong Instagram thì các bạn cũng có nhiều trang đúng không? Các bạn cũng sẽ có những cái page ID ở đây. Đây cái ID, cái recipient ID của các bạn ở đây. Đấy. Nhưng mà nếu mà với Instagram thì có thể các bạn sẽ không cần cái này, bỏ qua nhé. Đấy. Hoặc là các bạn cho vào đây cũng được. Đấy. Thế thì lúc này mình sẽ làm gì? Thì mình sẽ xóa tạm cái đi. Ở đây hướng dẫn đơn giản thôi. Thì các bạn sẽ cần phải có một cái đấy. Bây giờ chúng ta sẽ đi phản hồi lại cái tin nhắn đấy. Thì sau khi mà các bạn đã sửa chán chê rồi thì các bạn sẽ cần phải phản hồi. Chúng ta cũng sẽ phản hồi bằng cái HTTP request này thôi. Đấy. Nhưng mà với Instagram thì nó sẽ hơi khác một tí. Đấy là ở trong phần URL này thì thay vì graph.facebook.com thì các bạn sẽ viết là graph.instagram.com nhé. Đó. Tiếp theo là cái phần này, phần dưới thì ok các bạn vẫn giữ nguyên. Đấy, cái cấu trúc của nó vẫn sẽ là cái ID của các bạn này và cái message này. Rồi, tiếp theo thì cái phần authorization ở đây thì cái phần bearer token này thì các bạn sẽ lấy cái token gì? Đúng không? Các bạn sẽ lấy cái token gì? Các bạn sẽ quay trở lại phần này. Đây là cái token của các bạn. Đấy. Nó chính là nó chính là cái access token của các bạn ạ. Đấy. Thì cái token này thì các bạn cũng có thể các bạn đi debug nhé. Các bạn đi xem mà liệu là nó đã phải là cái long list token hay chưa. Nếu mà nó là long list token rồi thì không sao. Đấy, bây giờ mình sẽ thử ở trình gỡ lỗi mã truy cập này, sau đấy là mình sẽ paste vào đây để mình kiểm tra này. Thì cái token này, đấy, hết hạn này trong khoảng 2 tháng. Ok, thì nó là một cái khá long list rồi. Rồi. Và tất nhiên là cái token này thì đừng để lộ ra ngoài nhé. Mình làm demo thì mình để lộ thoải mái, nhưng mà các bạn chạy thực tế thì tốt nhất là đừng để lộ ra ngoài. Đó. Ok, bearer thì các bạn sẽ paste thẳng vào đây sau cái chữ bearer và dấu cách. Rồi còn về cái phần nội dung ở đây body content type thì các bạn giữ nguyên. Đấy. Thế thì ở cái clip trước mình hướng dẫn các bạn thì ở đây mình sẽ viết là message 2 chấm text 2 chấm xong rồi cái output đúng không? Thế thì bây giờ mình sửa này, mình để sẵn cái text ở trong này. Đấy. Mình để sẵn cái text nó nằm trong cái phần output rồi. Nên mình chỉ cần viết là message ở đây thôi. Thì lúc này nó sẽ đảm bảo nó không bị sai nữa. Bây giờ mình thử test step nhé. Đấy. Test step thì lúc này ok, nó gửi thành công rồi. Và nếu mà mình quay lại Instagram này, sau đấy là mình quay lại phần message này, thì lúc này các bạn sẽ thấy là mình đã gửi lại được một cái tin nhắn cho cái người đấy rồi. Cái này load hơi lâu nhỉ. Load hơi lâu. Mình sẽ cho các bạn xem trên điện thoại của mình nhé. Đây, cái tin nhắn mà con bot nó trả lời lại cho mình này. Đó. Đấy, thế thì đấy là cái luồng mà các bạn tự động các bạn nhắn tin ở trên Instagram. Đấy, các bạn kết nối webhook xong các bạn lấy API. Thế thì đấy là cái luồng nhắn tin nhé. Còn cái luồng tự động đăng bài thì sao? Tự động đăng bài thì các bạn cũng làm nó gần giống với cả Facebook. Nhưng các bạn thay cho mình đấy là grab.facebook.com, các bạn thay thành grabinstagram.com. Còn lại hầu như những cái khác thì các bạn cũng làm tương tự. Các bạn đăng một ảnh, các bạn đăng nhiều ảnh, hay là các bạn đăng video lên trên Instagram account thì các bạn cũng làm tương tự với cả Facebook nhé. Đấy. Rồi, thì đấy là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay.